nhớ rong sai trong này chỉ có tên cha trong họ thì chùa nhớ tàu vào tàu chế nu nói ya nu Thursday là ya nu thì brown để cho cái của họ lử của lúc bây giờ Michael sang ya của họ lử nhớ luôn trong Minneapolis họ lử chơi của họ lử của neighborhood community relations department sau khi chùa nu nói ya WIXK ít cho son thì luôn trong Minneapolis cho cái của họ lử của cái thì cho cái của luôn lử chat tờ bu đó sau khi chùa trong này chỉ có tên cha bị trộm không sao nhớ trong luôn trong Minneapolis để rồi này cho cái tin cha sân đầu nhon đầu sân đầu để luôn trong Minneapolis nên họ nói là hay là trong thiên tại tòa này số lần số tụ để mà ý cho lũ bé sĩ thà cho này chỉ cái tin cha bé sinh nhau luôn trong Minneapolis để xin họ cũng bắt tàu đó này cho nhau sân đầu là do tiền này muốn nè chỉ cái tin cha này mua cũng như chuyện này nhau luôn trong Minneapolis là thọ này ba mua kia cho là kia của tôi sẽต้องแต่ด้วยจะอีอเปอชาอีเปสุจะอีอเปอชาอีเปสุเขา program เนาะหัวcủa luôn trong Minneapolis, của sở chế luôn trong Minneapolis, host luôn program nó, bây giờ là tổ luôn program kỹ sĩ thà số với chỗ nó, nung nào bây giờ sĩ thà đó, ở đó chữ sang ý tu do của Christine, nếu thế cứ của họ lựa nhau là họ neighborhood community relations department, chỉ ta lên đó mua tụ cứ ở kia và nhau là Northside Green Zone thế, nếu do ở tu họ chữ sang của do tôi nhau số với chỗ nó cũng là sĩ thà, cho thì xong ở phần này có plan đó này. Luôn trong Minneapolis, Lu Community Connections Conference, yarachi, elamu chuột chuột ở Northside Green Zone, here bây giờ cái sĩ của họ lựa cái sĩ bắt chuột trong 50% có sẽ đó, chỉ cái nó cái rong here cái mua cái nó cả họ cũng nhau luôn trong Minneapolis. 我做到你就牛子啊，點你得到揸車啦，有點要到好路。我嗰路 radio 啦，有嗰路實通咗 key，你條邊旁邊是他，落家是他打了，你胡實通咗個落刀啊，有啲，但是那邊只是他，你冇路弄咗個，我都快出聲了，你當到咗個落刀呢，我都實通不到嗰啲他咧，就一二八二下二二八順，就一二八二下二二八順一頓實通得落刀，嗱你胡實通咗個啲，咁我落路咯，三路度咯，嗰度快出聲咯，嚟引導一樣個。กูตัวจะกติมองบลอยะลาขมิ้นแต่กระแรนยอดเขาลุ่นจงมินนิอาโพลิสแต่กูจะรู้เขาหรือยอก็ไปจันนึงเนาะชี้หายนึงเนาะมั่วชัวยอดเรากี่เนาะจุดจะกี่จันเราจะวันยอดลุ่นจงมินนิอาโพลิสที่ชุดตาลินดาก็ว่าไปจะลาไม่เป็นสิ่งเนี่ยจีก็ต้องจะหล่อหอมมั่วกี่ชี้จะว่ากี่ป้าจวดเนี่ยจีก็ต้องจะยอดเราลุ่นจงมินนิอาโพลิสเนี่ยจะกี่พุ่งยืมก็เป็นนอกาหัวหูนั่นแหละเอกูตัวสต้องปะตาเขาเตะหายเลยตาหายดัวเจ้าอีออไปออชาออีไปสุน找要不要下一辈子摸了钱了就糊了股，要还得走去，要得整理整起还在各条路弄走去还在路 community connections conference 留下了，我到底是那错找出呀，给那个好户要弄到 Minneapolis，要个周末给钱了八个糊了股股嘛，摸个头摸找别叫给半年弄到 Minneapolis 了到个一样个哩。一个是人之间呢，好像是路了路奥里的个一，像奥盘那个包，像去吃奥盘那个包路呢，长度也能容了这。khi đó này giàu này ở gì này chú sát tông lo dây đó này thế chú trong là giàu họ đây thế để làm cho bên nó cái sĩ thà ta tạo cả lời cũng mới cho lũ chat tới nhau luôn trong Minneapolis cho nên chỉ có tên trả sẽ đó我找呢都mua搬离呀，我都才路样手会叫呢，我都碰见一堆啊 Christine 一堆啊阿 Kia 多的手会叫要我叫活出声那 Christine 要要好 neighborhood community relations department 阿 Kia 要 Northside Green Zone。Welcome, Christine, to you and Akia for coming on Hmong Radio, being our guest on a very important topic, Community Connections Conference, and a partnership with Northside Green Zones in this conference, working together. Welcome to the both of you. If you please feel free to introduce yourself anytime, but I'm going to continue asking the both of you questions, and then you could also share with us your thoughts. 我找了个 Christine 贴去在到那种生活做那点，我逻辑内容不了到哈，其他人的就个要我比你那生活做那还点，可能贴背的那个对。重点all in this Christine and both Akia, can you start by telling us a little bit about what you do for in the line of work that you're working? Christine for the city of Minneapolis and Akia for Northside Green Zone. Start with Christine. Ban khi đến đây tụi khi đến đây họ lựa chi tiết này do lên từ đầu bây giờ này chỉ có tên là nó chụp cái chỗ nào bí đầu Christine đây. You are muted, Christine. I said a lot of great things. You missed it. So thank you so much. It's a pleasure to be here. I'm really excited. I think it's my first time on your show, Michael.
I am Christine McDonald. I work for the City of Minneapolis in the Neighborhood and Community Relations Department. I'm the American Indian Community Specialist with the city. And this year I am one of the coordinators for the Community Connections Conference. Của hai đôi giờ này chuyện hỏi ở trong đó là bây giờ để nói thời gian của tôi của nhớ trong này có khả năng mai của nè của giờ Christine McDonald của hồi nhớ trong the community connections relations của giờ tôi coordinator nhớ trong thế của hai nhớ trong của giờ ấy tôi nhớ trong the American Indian thế vì tôi là một chữ sẽ ở trong conference nó. Yep. Good afternoon, everyone. My name is Akia. I'm currently a student at the U of M studying climate, energy, and environmental policy, and I'm one of the residents of the Northside Green Zone, which is a local board of commission that advises the city on how to approach sustainability and environmental issues. And I'm one of the planners for the Green Zone Summit. Nhớ rằng bây giờ kia của tôi nói hiện cái đó tại U of M của chúng ta cái policy đó chứ nó của nhớ ấy tôi nhớ trong được họ Northside Green Zone member bây giờ là một cộng hòa Green Zone Summit nó. Thank you. Alina, thank you so much to the both of you. Christine, what is the Community Connections Conference? Christine, Lu Community Connections Conference in Yorachi. Yeah, so the Community Connections Conference is a fun, free, engaging annual event that's hosted by the City of Minneapolis through our department, Neighborhood and Community Relations. It's an opportunity to bring together the people that live in Minneapolis, community groups, neighborhoods, and local government. It's also a great place to connect with your neighbors. You get to meet the people behind important city departments, city leaders, and learn about community services. Everyone is invited to join us on Saturday, February 17th from 9 to 4 for this free event. Check-in and registration starts at the Convention Center in downtown Minneapolis on the first floor in Hall E. You're able to pre-register online, or you can register in person in language the day of the conference. This is Community Connections Conference. Hey, khó kể lo gì. Nếu đó thì nó vậy khó có chơi lúc rõ Minneapolis or đó là đó cho nên sẽ cho thế on đó Community Relations Department. Nếu cho nên nhớ cho họ luôn rõ Minneapolis the community cho nên nhớ đó cho nó thế cho ý quan gì đó thế đó cho nó chữ nhớ cho họ lúc rõ nữa nếu cái chơi rồi cho nên tôi xin chỉ đời tên nhiều cho nên nhớ cái phần gì là ok đó thì tôi chỉ cho nên trực tiếp của họ lựa chọn lúc rõ nó thế thôi cho nhớ cho lúc rõ nó là một cỡ bao giờ thế không mua chữ gì nhớ cho họ lúc rõ thế là mua thế không được chỉ cho nên tôi biết cho nên tôi cũng biết lúc Saturday lúc all mình thì có xả tôi chưa muốn cho lâu muốn nhớ nên check-in nhớ trong the Minneapolis Convention Center nhớ trong downtown Minneapolis nhớ trong sân ý họ ý nên chuẩn bị one day online rồi nên tôi chuẩn bị thầu nên tôi ở tàu nên chuẩn bị lại nhớ trong hormone lên tiền mua nhớ nên sao bảo tông gì rồi thì theo như sao một chuẩn bị one day thì một sai rồi nhớ trong minneapolismn.gov/ccc. I want to add a little bit to what Christine was saying too. Cô yun chỉ mình chỉ nói được cô thì Christine ư nhau hậu neighborhood community relations department ư là bây giờ là một tổ bắt sau Christine giờ ít thấy cho từ xong nó hay là một world conference nó nếu ít khó cái trong này chỉ có thể trang này cho tu lùa especially cho tu lùa sai lùa tu một cổng mấy cái bỏ tầm tao lúc cổng hậu thiên tầm tao cho nên tu một cổng đó hậu cho cái phương diện bao nhiêu cái ba chuột nhau luôn trong mình nẹp vào xuống cha, ý khó biết trong cảnh chấp là cho nên tôi muốn ba volunteer này, bây giờ muốn sao cái cho luật thì cho nên chỉ có thể nên chọn tôi ba volunteer. Here for you, what is the Green Zone Summit and how does this relate it to the Community Connections Conference? Here nhớ đâu how Community Connections Conference là lúc trong cái sáng sĩ thà nhớ đâu lúc trong Minneapolis lo lên tôi nói Green Zone Summit giờ đã chi tiết cho cái và lòng cổ của cái này nè.
Yeah, so the Green Zone Summit is an event hosted by the North Side and South Side Green Zones in partnership with the Community Connections Conference. So we'll be there together at the Convention Center, and the Green Zone Summit is really an opportunity to raise awareness about the Minneapolis Green Zones and to be a place to connect people together to address environmental justice issues and sustainability in Minneapolis, and really just be a place to make sure that people are connected with resources at the city that they can have. Thế khó chơi nhớ cho nên cái thời nhớ cho nó sai cái sau sai quyền rồi nhớ họ我过给老母nhớ cho nó community connections conference nó lúc sau này nó này sao là một hiệp có bao nên bao giờ Minneapolis Green Zones nhớ khó chơi cho tới nên là một sự sầu cái đó hay cho environmental justice cho tính mình ấy nhớ cho họ luôn trong Minneapolis nửa bé chỉ quê tôi nhớ đầu ok bé tôi nhớ ok giờ khó chơi cho nên tôi nhớ ok có một cái gì thì tao So, Akia, can you touch on what you mentioned it, environmental justice? What is that? Go ahead, Tom. Would you talk about the Green Zone with the environment justice in Yarachi? Yeah. So green zones are neighborhoods in the city of Minneapolis and North Minneapolis and South Minneapolis that experience environmental pollution as well as social, political, and economic marginalization. And the Green Zone Initiative from the city is really a way of a program to help these people fight these barriers. So that means trying to address these environmental problems by cleaning up pollution or energizing the economy with perhaps some workforce development programs and other environmental programs to help make the neighborhoods better and healthier for residents living there. Thôi Green Zone nhớ cho neighborhood biết tàu mua environmental pollution xử lý là muốn cho social political thế economic marginalization cái Green Zone nó nhớ cho cái biết là cho nên nhớ là hồi cho nên dây cho nó gọi là mua cái như là một hai cho có mua environmental justice cho chúng mình sự tụ họ nó sẽ tôi đã biết mua cho tên mình là một hai cho thế ở có nên bảo cho hay là sẽ lúc economy nó nên trong lý gia ở đây không đây project đây có chỉ sáng là một chỗ có phía cái nên bảo cho thế đó xử lý của cái một cái trả nó nhỏ nữa rong đua hữu đua. Well, both Akia and Christine, is this partnership conference summit, is this the first time the city of Minneapolis is doing something like this? Can you share with us? And start with Christine, if you could share with us, and then Akia, you could follow up. I saw Luke conference lo Gishi Tat your chua don North Side Green Zone here, Lunjong Minneapolis Community Connection Conference of Hanopia, the Tangzhou or Lunjong Minneapolis here, Green Zone Tolo or Gala Ya. All right. Yeah. So no, this is not the first time that we've done this. The Neighborhood and Community Relations Department has been organizing these conferences since 2012. And this is actually the 11th event. We had one year that we didn't have it due to the pandemic. And I've been here for every one of them. Yep, and this is the third year that the Green Zone Summit is going to happen as part of the conference. It's still really in its baby step. It's still new, so the Green Zone Summit is still kind of a new event, but we're glad to be a part of the conference. Nó chỉ cho neighborhood community relation department tàu là một lúc công trình nó là tới chỉ thầu xong ở bài của là xong này xong cầu ý lúc rõ tàu là một họ công trình nó chủ yếu mỗi ý lúc xong chỉ vì cái mỗi tụ cái converse xong nó xong bé Green Zone sẽ mẹ tàu là một cũng cho lúc công trình nó. Christine, help us understand, why is the city of Minneapolis organizing these events for the community on an annual basis? Christine, PRP the Village Lunjong Minneapolis Tilly or your Gishi Tan to let me be sending on to solution. Yeah, so we're hosting this conference so that community members,
city departments and decision makers to come together and connect. Residents are able to learn about programs and policies that affect them, and communities feel welcome to get involved in local decision making. They feel welcome, they feel comfortable, they can see the people that they're going to be interacting with. Our conference theme this year is Open City Year Minneapolis, and we want to focus on making Minneapolis a transparent and accessible city. Being an open city means being open to everyone, open to new ideas, open for business. And at our event, you're going to be able to learn how to get involved in government decision making. You're going to be able to find opportunities in your local community. You're going to also be able to celebrate the many parts of the city that are reopening after the COVID-19 pandemic. Ví dụ là lúc con chị nó có cho nâng nhớ cho hổ thế cho nó thế cho city department thế cho nên là một you know một cái của mà cái chỉnh chắn được cái là một cái là một sĩ tỷ tàu sĩ cái này sĩ bảo cho nên cái nhớ hồ nó cái là thế để bảo cho sĩ một cái program đó chỉ là thế họ muốn cho cái policy đó chỉ rồi là một phần là một hay ở cho lời thiết tan thôi cho nên nhớ cho nhớ đâu nó gọi là tôi cũng cho họ kể gì nữa thế gọi là tôi là rồi là nên khi xưa tại tàu lời thế ví dụ conference show nó ví dụ tìm nó chỉ cho để hoa open city your Minneapolis họ là bây giờ mới cho là một hai giờ để cái luôn trong Minneapolis nó nếu mà họ kể để cho chúng nó sẽ tụ mua họ kể là một cái tổ theo một gọi là bảo cho chùa nhà nhớ cho họ là một hai tiền open city nó才到的khi đó chúng nó sẽ tụ khi xe mà xe tại tàu de注意车thế khi就有拉路nhớ cho được họ cũng trình nó nên tôi cởi tàu cho sẽ hiểu được cả thế này là một cổ tỷ tàu cho họ kể là một cái gì cho nhớ cho họ cho nó chữ nó mình sẽ kể là một cũng cho nênรู้ได้cho là một qua cái mình tôi giờ là một cũng choรู้rõ là một khi ấy tí cho tất cả khi đồ tất cả tất cả mọi khẩu vị của Chúa. And Christine, what can people, I mean, it sounds, I've been there many times, and every single time it's really exciting. It's a brand new, it's like a brand new for me. Sounds really excited. There's going to be a lot of events going on, including good food. What can people expect to see at the Community Connections Conference? Long必须他们你要天古的动道路了，你要我一考给老热天考给狗动道长都一样的，将来到独立，我哋讲呢，我哋要多么多 conference 啦，路是他到路 community connection conference 那里，讲了要8到了这里要多报，这里要10到8到了要去。Yeah, Michael, you're absolutely right. It's really an exciting conference with a lot to do. It feels like every year there's more things, there's more exciting activities going on. There's a couple of things I want to run down for you that start with the fact that the check-in and the exhibit hall are going to open at 9 a.m. this year. Some of the neat things that you're going to be able to find in the exhibit hall are going to be booths where you can learn about jobs and paid internships for adults and for youth at the city, at the Minneapolis Park Board, with the state of Minnesota and other organizations. You can meet the city's HR staff people as well and learn what it's like to work for the city of Minneapolis. I've been here for 25 years, so it can be pretty exciting. There's going to be a booth that you can learn how to start a career in a green, environmentally sustainable industry. The city clerk's booth is going to be there, and you can connect with the Minneapolis City Council, learn how to connect with the council and how to make your voice heard, and how to view the city council presentations and resolutions and meetings online. You're going to be able to get a free COVID vaccination with no insurance. You don't need to bring any proof of insurance with you. You're also going to be able to have the opportunity to learn how to hook your bike up to a Metro Transit bus.
Do you want to give you opportunity to translate? Should I keep going? Yes, Okay. keep going. All right. You're also going to be able to learn about the different departments that the city of Minneapolis has and what they do. There's going to be immigration and other legal help. There are opioid addiction resources, how to save someone's life with CPR. You're going to be able to practice on a mannequin. They do it in a way where you don't have to use mouth to mouth anymore. You can learn crime prevention and services for victims. There's information on community air pollution monitoring. This is a huge election year. There's going to be information on voting. Minneapolis tap water is one of the best waters in the state, in the country. You can learn about that. Resources to get rid of lead in your home. We also have fun activities for kids that include a Hennepin County Library play area. There's going to be a fire truck. There's an indoor soccer field. And then we're even going to have live animals from the Minnesota Zoo. Then there's also going to be starting the day off with a opening ceremony at 10 a.m. And that's going to include several exciting performances from our different cultural groups to welcome you into our conference space. We also are going to have different workshops that include information on renters' rights, resources for buying your first home, information on the city's climate equity action plan. And then there's also going to be a presentation on make voting a tradition, which really gets at the importance of creating culturally relevant voter engagement in our communities. There are paid city internships for youth to inquire about with the Urban Scholars Program. And then there's also going to be, oh my gosh, our lunch. We have a delicious lunch provided free for everybody where we bring in, we're going to have lunches from 5 different cultural groups. And we're also providing a 6th option this year that's going to be specific for people who have vegetarian needs. And we're also going to have an afternoon community dialogue that's going to be focused on youth and public safety. Cú là yên rồi sẽ nhóm ba là một cuộc nói yên muốn lần đầu giả biết muốn là một cuộc của tí tàu họ thảo bé bí nó là chỉ giống một cái check in nhất trong đời họ exhibit họ là khi thổi chua mù sinh gió nè mới cho khối cái bỏ tàu bây giờ mua nhất họ cho exhibit họ nó chỉ cho mỗi họ mua tới đây là một cái cho họ lựa mua thế để mua nhất trong đời lúc rồi thế cho internship về lại thế nhất cho số nhớ trong đời lúc rồi Minneapolis Park thế lúc sáng Minnesota thế lựa cho cầu họ lựa cho tổ chức nên tôi chỉ tàu cho HR staff thế nên tôi cởi cho thì sẽ nếu họ lựa cho lúc rõ nó nên dùng lịch trả của tí họ lựa tôi nên có chỉ lúc xong lại cái của những rồi sẽ hành tôi là một nhớ nó mỗi lúc bữa một cởi cho thì sẽ có nhiều một bí có ở kiểu họ lựa nhớ trong được họ green industry dùng lịch trả nhưng họ nó họ để nhớ lúc rồi lúc city clerk bữa là nếu mỗi họ kể là một đâu có là một tí tông cho lúc cho Minneapolis City Council chỉ có lịch trả có thể hay hoạt động có lúc nổ có lúc số lúc thế có lịch trả có thể là một cổ tàu là một sai thầu City Council là một thả thế là một thả sau cho resolution rồi tới cái có mày rồi thế là tới cái sao là nhớ số có chùa mua họ chơi đâu có là một xa công chúa đi thái COVID đó chỉ taต้องการIsrael là một cái cho hạt tiền sẽ mỗi cái lối thi này cho là một cho đi trả cho đầu lối bả theo là một cái gì đâu cho hạt tiền mỗi lần đâu cho department ở lối nhớ trong đầu lối rồi Minneapolis là order chi cái cho immigration lo theo là cho cáiต้องการcái bả là hay cho là cái lý cho cái lý cho mua cái bả cho của dân thế sẽ有我哋就要睇你把这个到一度这个到一度都真係做這個或 CPR 呢，那麼這個就個我們想着就樣呢，那知道我是我哋係很久就很久了莫可給了我把地台給我配我只就在睇了我把就真係就只做
là một cởi cho sẽ dụ đi giả thế thì và ba là một chuỗi sủa và cái bây giờ air pollution nhất trong đó nhiều lúc dễ gió cái là một bom bả là một sai cho lúc rồi Minneapolis cho đây rồi dùng sắp là mà thế mua cái bát thớ là một giờ thì sẽ dùng đi trả thế thì chạy tàu cho lâu lên từ nữa nên lúc chạy mù nên cho tàu thì khủng có sĩ多了呀多比较多就比过了tàu thì sẽ bỏ mua cho lâu nữa nhớ rồi này cái khủng nữa tới giờ khủng sĩ bị mua là cho chấm nhiều dầu như dùng đi xử lý đã nó Hennepin County Library case mới khai chờ thế là cho mình nhiều sĩ thế là mua ý học book mobile rồi tôi nhớ rồi đó nhưng mà lúc fire truck tôi thế rồi mua ở chơi được là mình chăm bàn họ nhớ cho chị nhớ cho New American Youth Soccer Club thế dùng để chơi cho chia tôi đó là Minnesota dù tôi thế cho mình nhiều tôi sẽ sĩ thế bây giờ biết họ cái khi nó thầu cổ một sinh gió thì mà những món đơn đầu họ nên hay nên tôi nhớ cho họ là một số sẽ tại đó cho nên sẽ tốt bây giờ workshop những mua xử lý là nó bây giờ mua họ renters price hay cho nên sáu chị để chạy là mua những mua cái bát là một chỗ do để nhiều sai nhiều thơ lúc trẻ là một hai cho họ cho nhà nhiều tốt là một chỗ down payment thế cái bát là một kho lúc trẻ有他这city lúc rồi có climate equity action plan here有冇给了冇别这好的个有我个好 make voting a tradition 个有冇帮把处理上我个冇给这个叫那个多冇帮把了冇讲对了冇个là từ một bộ phận nhất trong đầu lúc nhờ cho rồi cho khá cho nên chỉ tạo nên đỡ mua cho internship thì đó cho lùa nhớ cho được họ program hoặc urban scholars program nó thì bây giờ mua书呢bây giờ mua书đỡ được số lượng sự多了也多mua lần nhờ mua lần đầu giờ bây giờ mua chi họ giống món nó thì xong là bây giờ mua họ ý họ gì họ đi châu được chẳng hạn chỉ không hay cho vegan mua giờ mua khả năng để xí thế chỉ当然了是也打书了bây giờ là mua做路塔做叫路的เขา给人家生做那边被生一做好给落这个很多呢我们準備到一做了 Minneapolis mn.gov/ccc 你要點擊點摸頭多咗那個工程啦。Thank you, Christine, or Christine. Akia, and what about Green Zone? What can people expect when they come to the conference and to the summit? Hay cho Akia hay trong the Green Zone này cho những cái tiếng trai yếu tố cộng là lấy yếu bỏ ra chỉ theo lấy yếu tàu ra chỉ. Yeah, so the Green Zone Summit will be have very similar workshops and several exhibits related to the projects that the Green Zones have been working on all year. Will be located in the convention center as well with the Community Connections Conference. And some of the highlights is that we're going to have a few workshops in the morning. We're going to have our workshop on recycling, how to do that. You can meet with Rusty and the crew, and the kids and community members can take photos of the recycling mascot, Rusty. And we also have a workshop on the upcoming hub for environmental resilience in East Phillips neighborhood in South Minneapolis. So talking about perhaps an indoor farm in the local community. And then we also have a workshop for a virtual tour of Green Zone environmental justice sites in North Minneapolis. So folks can get really a sense of like what are the environmental hotspots in North Minneapolis and what the city has been doing to kind of address it and what community members have been doing. And then in the afternoon, we have a really big workshop with a lot of partners on how individuals and community members can apply for climate grants for things like clean air, green jobs, healthy homes, and so much more. And this is all a part of the greater goals that meets the Minneapolis climate equity plans. And besides that, we have a whole bunch of exhibitors in the exhibit hall with other exhibits that Community Connections has. You can find lots of resources related to the green zone sustainability that we've been doing. So perhaps if you need help paying your energy bills or even thinking about installing solar panels in your house, we and our partners will have those resources there on hand available for residents to learn about as well. And again, when you register for the Community Connections Conference, you're automatically able to go to the Green Zone
similar as well. They're both in the same area. And again, that's on February 17th, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at the Convention Center. Hồi Queen Zone Summit nó là bây giờ mua workshop nhớ cho ở bây giờ exhibit nhất hay cho tôi tới project bây giờ là một Green Zone nhớ một là một cụ thể ôn cho đó bây rồi nhanh nhón cho whole convention center ý dạng đồ thì thầu giá sân gió này bây giờ mua cái cho workshop là xử lý nó là recycling là một cho Russian and the crew chấm nhiều tôi thay đua tổn cho lỡ bây giờ mua có cái sự hay cho environmental resilience nhớ cho East Phillips sẽ còn là hay luôn rồi cho nhớ cho là South Minneapolis là một hay cho xử lý ở tí cho hồ chế chế nhớ cho nữa mua có virtual tour nhớ cho environmental justice mua nhớ cho là North Minneapolis thì有冇你叫查nhớ cho là North Minneapolis là tí tàu khỏi xí lò là tàu lò là cho không workshop cho là giá đa số là chỉ dùng là một hạt cho cái là một thọn nha là một bá cho họ climate grant là một cho khổng xử lý và có mua cái cho cái nửa hồ lô có mua cho hồ lưỡi là một bá ở cho hồ Green chắc là một bá cái我做了睇他站那种个么就把这了呢么给人生睇到人知道你那睇可能一个好片的那路上Minneapolis Climate Equity Plan 睇比如了么望到咗 exhibit 咗就好呢有了么把片呢就现在我哋就睇你了么講到咗我哋到咗好 green zone 睇 environmental justice 呢呢ตัว到จนออกเขาก็จะได้ชีเขานี่อยู่ไม่ตัวจนเขา community connections conference จอมหายดัวนะอย่ารู้อ๋อลินดูปันที่กูเสียจ้ามูจบล้อมูเนี่ยตัว Minneapolis Convention Center ซันอีหออีเนี่ย downtown Minneapolis. Thank you so much, Wachora Kia. Christine, can you elaborate a bit more about the community dialogues that happening at the Community Connections Conference for folks to hear? 我就那到了去 Christine 个他们之间系啲要给我们是的注意是谈要到好路 community connections conference 呢你要好的去天呀去天有去谈不深入的 Yeah, I'd love to. This February, the city of Minneapolis will become the second city in the United States to be designated as a UNICEF USA child-friendly city. And Minneapolis is going to be writing a 3-year plan that prioritizes emergency preparedness, youth voice and decision-making, leadership, community safety, and child rights learning and development. As part of our ongoing engagement with young people and families, we're going to invite you to join Minneapolis City Council members, the Minneapolis Youth Cabinet, the Minneapolis Youth Coordinating Board, city leaders, community leaders, for a community dialogue about how we should be a safe, healthy, and child-friendly city. Our discussion this time is going to focus on community safety. We feel it's such an important discussion that it's going to be the only workshop that's offered in the afternoon of our conference. And the discussion starts at 2 p.m. right after lunch during our conference. Lu ở thì nó lu rõ Minneapolis giờ lu rõ thì ở nhà đồ lu để cho mình cái nói giờ mua cho là một hai giờ ít khó UNICEF USA Child Friendly City giờ lu rõ lỡ nó nè Minneapolis là bây giờ sau ít khó plan bây lu xong nó là một hai cho họ cái ba cho tới cái cuốn sổ thầu nó đâu chịu xí đâu cũng giờ lùi chú xua nhớ cho là họ cái là một cái gì mua cái thức cho cái nhá sinh như thổ dây do thế cho mình nhiều giàu cho cái chai là một cỡ sơ thế boat là một công tiền đó ấy họ là mình nhớ cho được họ program bé uo nó là mình cho lùa thế là chỉ nên là bé chơi đây sẽ là tua cùng bé lú Minneapolis City Council member Minneapolis Youth Cabinet here Minneapolis Youth Coordinating Board thế city leader là một thả là một chuẩn lù
是他做的谁有力呀？也别看你我的个多么个路上，人家生啊，那还好好，他容就比较么啊，比较可能比较么做路可能就是也大树呢，比较谈了，好偏就有那么谈错，给人家生就好热热呢。họ kể chỗ luôn là sĩ thả nó giờ bí thầu ốm một ta số giờ tiếc họ bí thả thầu giờ ta số là sự tất cả nó số ta. Thank you so much, Christine. And for both, what you're Christine, what you're but don't all this Christine here here this na, but surely ya lu and ne pitch to ta, here ne much to mo beer and it's a good trash what you are, ne someone see one day what for program that for both of you, Christine and the Kia. Anything else you would like to mention that we have not talked about before I let the both of you go? Christine. Yeah, actually, so the conference, I want to make sure to let people know that the conference is made possible by the city of Minneapolis and community in collaboration. So there's a couple of community partners I would like to take the opportunity to thank, being Aromia 11, the Minneapolis American Indian Center, Trellis, Pika Head Start, the Lake Street Latino Business Association, the Disability Law Center, and the Lao Assistance Center. Centerpoint Energy, Metro Transit, Medica, and Excel Energy. And I also want people to know that Metro Transit is offering free rides to the conference on their buses and light rail on the day of the conference between 7 a.m. and 6 p.m. So be sure to download your free passes, and the link for the passes is on our website, minneapolis.gov/CCC. And we are looking for volunteers, especially bilingual volunteers. You can still participate in the conference if you volunteer. You're going to get a free cool t-shirt. Volunteers can either help register guests, greet people, give people directions, help keep lunch running smoothly. And you're also able to sign up to be a volunteer at that website. I think you are muted. Thank you. Lúc có trên nào về mua tàu lọt rồi từ lúc giờ Minneapolis community ấy cũng tỷ là một ok. Thế sao hay luôn cho rồi cho biết được cuối là một bác sau bên nó Oromia cầu ý Minneapolis American Indian Center Trellis Pika Head Start the Lake Street Latino Business Association Disability Law Center here the Law Assistance Center Centerpoint Energy Metro Transit Medica here Excel Energy Noon đó Metro Transit your thâu này đó bộ tàu lúc conference là trên bả là do chạy là cho light rail này là bố chạy đó thầu lúc sẽ hồi xa mô sản ra là mình sẽ rồi trộn một trộn đó nó conference đó nè mùa đẳng lâu này họ pass đó nó cho họ để họ website thia bây giờ đã toàn thia cho volunteer tua cùng bây giờ chuyên sinh cái bây giờ sai dùa cho nên người báo ở họ lù tua bá volunteer anh ấy tôi cũng thì tàu nó bây lúc phải giờ anh ấy chạy tua tàu volunteer thia ấy này giờ tàu ấy lúc t-shirt thế cho volunteer là tua bá chuẩn bị rồi cho nên tua cho nó cũng chơi rồi chạy tàu cho nên tua rồi thia kia nên cho nên tua này thì một cái thứ cho cái thứ theo ua của họ cái nó sửa là nằm một tàu rộng nên chuẩn bị tàu là mỗi thứ volunteer nhớ cho nó bé họ website cái dạng gọi And Ikea. Yeah, cuma tadi lunto aja tak sini don do oleh kochano do tu do Minneapolis ma resources cái ba nên do je ta sini nung sana ocho. Thank you. Thank you so much to Christine from City of Minneapolis and Ikea from Green Zone. Greatly appreciate it. I'm looking forward to it. I know a lot of folks in the Hmong community look forward to it. Keep up the good work and thank you for coming on Hmong Radio. Ocho Christine Tia Ikea ne all in this sheet on the conference. Tilu same yo lo no yo kong te on the Green Zone. Tia
City Minneapolis Community Connections Conference wo cho ne trong linh tàu từ quân chân tàu địa yếm ba xe tua xin chỉ đoàn nè we will take a short break and come back and we will do our news break and wo cho ne tiếp với short ít bia với mà đã lòng là thank you so much 一种的这个等价值的，像那蒙 YouTube TV 用途大，都个等价到都是，个啥到一度能用多，个陆空清，我给东西罗的那得子，我给东西没多米牛，来要我冲我个，来的一路等，也个也一度都烂菜多，个啥个啥给拉给落着，个等价蒙是那个是那包都成那个，也个啥一个 YouTube 个就把该有我的家。参与时间กูป้าต่อรก็กูยกให้อีชนุยูทูบรก็ไทยรก็เจรก็เทจับต่อรก็ยังก็สาต่ออีตัวหนึ่งตัวไทยก็ระดับหนึ่งเก่งขึ้นต่อก็เจนหนึ่งรุ่นหนึ่งเมื่อวันอีได้ดีวีดีเคยเจเจตัวเต็มมีตัวมีหยวนกูป้าไทยต่อรก็เจรก็เทโอได้ดีวีดีเตียหลอดรก็ยังก็สาต่ออีตัวหนึ่งตัวไทยก็ลูกคงเชงจอดรก็เต็มจ่าใช้ยังเรายูทูบก็เลยปะจากก็ลูกคงเชงยังก็มันจะเต้นที่เธอเลยหายเดี๋ยวก็ไทยเขาว่าหัวใจยังก็ชิปป้อมไว้ได้ดีวีดีก็สาต่ออีกตัวหนึ่งไว้ได้ดีวีดีก็งัดตัวกูป้าตัวก็ยังหายเดี๋ยวก็สาต่ออีกตัวหนึ่งมันก็จะก็เสียกูถูกจะหลอกว่าดัวเจียก็เที่ยวได้ดีวีดีเดี๋ยวเราก็กูจะต้องยาชาโตเป้เจ้าสุนอีชีจวดชีชาโตเป้เจ้าสุนอีชีจวดชีว่าจังnhớ rằng sao cho nên chỉ có thể trả cho mọi thứ cho nhau tao vào trực luôn để của Michael sinh ra bên nhau sĩ thả tan cho Christine thì ai khiêng cái so Lu City Minneapolis thì Northside Green Zone có Community Connections Conference thì Lu Summit nhớ rằng tao Lu Minneapolis Convention Center cho Lu all in tu ti cầu xa luônวันเสาร์อยู่รอตั้งแต่นอนเนอะนี่เจ้าเนี่ยที่จะต้องเคยตัวเราจะต้องตัวของเจ้า Community Connections Conference เนาะตอนนี้ตัวของที่เจ้าเนี่ยจะตู้จนใส่ตัวก็เลยที่ปอตัวเด็กเก๋ว่าเขาหรือเก๋เมื่อตอนเต้าจะ department จะช่วยว่าเขาหรือจะกองเขาอยู่ตัวอย่างเลยเดียว county law the state law city department law นี่มั่วเราจะ foundation law นี่มั่วเราจะ non-profit organization จะเจอกันตายเราตัวเต้ารู้นะเที่ยงนั้นเราเนี่ยเจ้าเนี่ยจีเป็นมั่วช่องหมอ我要的比较那不老多那的是我好的比较弄出来那，你到时你去搞去写一几里的是一好，给都门贴给好了，都门贴给朋友的叫讲好，都门到的叫好了，贴给钱那好，有冇什么家呢？今天上到比较东西乱在路，路来当的，贴是到领导要点你么叫都乱在路了，要点那个，这啥volunteer，好胡啥弄到了古了到啊。他正经常不来，后头故事他今年外国嘛，把你 register， 我的一头 volunteer 都把别个好了，在一什么二什么事了，你小个那个都叫给包括的贴好了，找住，找讲好，找我那没被生的上的家的那就，可能一个容行中的叫牛子，不都是懂得路要找一二八二下二一倍数，找一二八二下二一倍数，路差得了，路中面呢不是找比较那个几个的人家中弄出来，还跌路时候找半年，路中面呢不是每半年了么，把草。被省贴共好被省了么？我可贴给把就中你这个等于啥？我 partnership engagement fund， 龙中 Minneapolis 批好 application 了，别对我当当地想老了就是想到就要批 application，找你找那的都没讨个年了，那ก็要一路共好，把被省ก็要一种 group。ก็ยัง individual ก็ชั่วโมงของเขาลิก็ซะว่าก็อีตัว contractor วินvendor ตัวลุงจง Minneapolis เราต่อที่สิย้อนในก็บอกให้เดียจอก็ยังเราหมู่ว่าป้าจัวสิจะเนี่ยแต่จะเราหมู่ป้าว่าอ้วนเดอจะเขียนจะเขาเหลืองตอนนี้ป้าต่อก็รู้จริงในมองสองระยะที่รู้ community ที่รู้ neighborhood ก็ serve นั่นน่ะนี่ป้าต่อสองระยะแต่เราไปป้อนเนี่ยนอนหรือมั่วอีล้านเนี่ยเราอย่าอีเมียเลียนนี่อยู่ป้าต่อหรือเปล่าเจ้าของ project一号 project 那就给把脚的就要能够去爬好 deadline 了要点好我有比个路我来当到都没拖呢你要找路20度问题个脚那来可能到那叫牛子知道那个北京企业叫能了我要到好路中 Minneapolis 路 partnership fund 了我把下一个 proposal 的路注意的送款我就你了就没把那那叫我牛子你要对你对送家我都没给你送家了还贴了胡了别了到不老意义了到那户都是懂得那多给了到找128下21倍数找128下21倍数
nhớ lúc trong Minneapolis có phần của plau nó open streetอยู่ta các khi đùa nó là lúc trong Minneapolis lợi chia sát tàu cho organizer là một trâu xong ở phần của plau nó chỉ kịp bắt chuột giờ lên tới thì thì xa còn là mấy cái sinh nhật chỉ có thể trả từ mua chú ý khi tôi rồi bé xa tàu li chi lu community event organizer là giờ thì cho là một và chú cho cái ship bắt chuột hay cho open street nữa nè bé sát tàu là một trâu li chi tu organizer nè khi đó bé thì và có cho cái sắp ba giờ rồi thì cũng有些的 engineer 的可以把要好对个这晒到叫当等级的好 open street 的下去。论中 Minneapolis 有每年里只叫拍啦，叫他们把到叫 event 啦，叫工程啦，叫他们叫organizer 都么贴叫好虑喏，一个我内有了解内哈，每叫都叫记叫讲好，你弄了那年就晒 open street city of Minneapolis 呢。seeking event organizer นะgiờ như là một cái công trình về sao có giờ tụ là một chia organize thì là một tăng và cho event thì là một thả cho open street như là trong Minneapolis chúng ta lên đây open street là nếu mua cho cái sự chỉ có sự ba họ có lúc chơi nhất trong Minneapolis đâu sau đó mua cái phần chuột nhỏ tàu bé là thì số xe cho yêu tàu cái tàu cho một cái là tàu cho chơi bike là tàu cho chơi rollerblade là tàu cho chơi cho khâu lo là tàu ấy giờ ít họ chơi open street là giờ khi cái rồi này chỉ có thể ra cho tụi mu hay thì cho cái nhớ rồi trong Minneapolis nhớ họ open street cho event là giờ ít họ dùng cú được bên của nhiều chỉ thế cho cái tiền ra của nhau đi thật ra là khi là nó này cho nhiều chỉ nhiều mua được đó有被有mua open 的呢，被我叫van pen 有 open 的，那有 PG 和 open street event 那有工程有那种Minneapolis 像我朋友 blow 那你有mua nhớ là West Broadway， 你mua nhớ là Lindale Avenue South， nhớ là Central Avenue Northeast Franklin Avenue 天 Nicollet Avenue 记录 event 呢，也被贴上贴记录organizer 了，我贴着 event 呢，那也可以那种那叫你今天叫 proposal 你要那么do到路到路 only 的个 G 路 Thursday 和定大数，也是帮助呢就不做好 Minneapolis mn.gov， 可能要靠 website 我内幕贴到，要去帮呢就会给他都当一样个的。你这个等于在一好路差等级，你要到好少给好弄做 Minneapolis 都到你叫你这个等于在变成是了，而且但是呢容易被路啊需要闹呢，你要路生 Minnesota 了弄做 Minneapolis 呢，你因为啥时候了，也是黑人的时候的变成dem，对少变成有么 storm 了，也对呀，我就只用有那么不了，对我弄做 Minneapolis 对他跳一个12:8，出到我出来这里干裂就今天给把车的就把站起，我对呀storm 的有很有 storm 的要就大就路的一个变把比较车了个，你我路在那了个开容。lo là cái rong cho cả mua cho nhau thì ít tiền nhau đi cũng chế mà cũng mua ít lưu thông thì đi na long tệ lo cho ít thạch thông chỉ lo ít đại bà lo ít khâu lo ít lưu tăng lo thì giờ thì nó ở trái chỉ nhiều lúc phải là tuổi tệ thì chỉ một cái nhiều thì ba tàu nó này giờ thì có trả chế có họ mua đó họ thì giờ chỉ save lo là và có và giờ thì các bộ đội ô tiền mà yo chỉ sát đua được cũng như Porsche nó chỉ hỗ trợ ý là hỗ trợ ý chỉ cái ba thì chỉ ta lên thời lúc xưa nó là lo cái vấn đề cái giá trị đó vấn đề ta cũng thích thả cái này yo chủ mua cho thì giờ ba rồi cái giá trị tiền mà ý lý cho xài và charge battery nè chỉ chẳng chỉ lúc chế tua thì là thì ba tờ dùng trong dùng lúc phải nó này cái này đó này cho nhiều gì nát cho cái số ngay đại bà ông đi bắt đầu thứ hai lúc tăng là mới ít ra đùa cầu sinh nó là cái phải lo còn tiền nó tiền yêu ba sáu chẳng chỉ lúc xưa nhiều xe thì yêu cho đây họ những ba ít ba đồ water thế này ít họ cho những snack non perishable snack là cho nhiều không nó chọn nhau cho lúc chế thì chẳng chỉ có lúc phải tuột thì có họ chỉ lý trí
mua không nó thì chẳng tỏ cái ba cái như nhau là cái phía lên đó này giàu nhiều gì thế chỉ là lên đó xua có lú tàu trò chả chế có lú tàu trò nếu mua trò đó có mua trò bù bù mà dùng chấp lại cho lú xia winter là xia nó cái có một cái chỉ đại chỉ là lên đó cái bom ba sai cha presidential primary cái nếu tư mua là một nhau lú sáng nên sắp ta là cái kia rồi nè thì nhớ học kỳ sai cha này chỉ là mua lú của Super Tuesday này ya sự tiền thì mua ít cho Super Tuesday states là chỉ cho state nó mà là cho sáng nó mà đi mua presidential primary nó mà bị chia tiền nhớ phát cái mương Democrat là do Republican là Independent cái liền ít phát cái mươngแต่mà mua bao lần chỉ sang kia do là một tụ số kế phát cái mương đóนะchỉ còn là cái primary đó là chỉ nhớ rồi làจะชัวร์รู้ลาดว่าจะสูงว่า Super Tuesday นะchỉรู้ไปลิงตุติจีนี่ Super Tuesday นะเคลียร์ลิงแต่ตรงนี้ว่าก็นี่จะเนี่ยจีที่จะปอมบาตอนนี้เป้านี่ที่里เป้าจะละมุปอมบาวันเดลินนะที่สตาร์ลินเนี่ยจีก็จะเป็นจ้าเชอร์อย่าเดี๋ยวก็อย่าอีตัวปอมมัววันต้องแต่ปอมบาnhớ tôi tổng trong Minneapolis nó có tôi một combat vấn đề là bây giờ vote early là early voting đó nhớ rồi downtown Hennepin County Government Center cho nhớ giờ bay bùa bay sụn sụn cho cái trâu street sau nó giờ có một combat vấn đề thì là tôi có chuyện cái này cho bao này họ xong combat vấn đề là tao họ giờ thì có xã thì có một có đại bán hoặc cái bom thì nó có một xã home mèo là tao tí xì nè thì có xã thì có chỉ xã home mèoแต่มันอยู่มูลิชานู้ที่ลิมุจอเนี่ยสับป้องจีเดียยมปอมบางตีโลนั่นที่ก็มุจอโซก็จัวก็มุตเอา vote that Minneapolis MN.gov นั่นแหละอย่างคนเดียวอีกข้อจริงๆให้我ก็ที่ลิป้อต่อที่有什么讲khiเราเดินเนี่ยจีก็เดินจ้าเดี๋ยวลูกจิตาเล่นดาวลูกเชียร์เที่ยวลูกเชียร์แต่ฉันเนาะ Minneapolis รุ่นของ Minneapolis ให้做 animal care ที่ control อยากจะขอเช่าจะเชียร์ว่าลีจะเอาเรามีเราชิมมันใช้ช่วยเราจะเราตูเราจะเราชัวจะเราใช้ชัวก็ชอบมองมันกันเที่ยวเราผู้ชอบผู้มาเราเนาะที่สามว่าอาดาบเราสามว่าพออยู่ไอ้ตู้มองการจะเราเต่าที่สี่นะเราต้องมีเนี่ยplus อยู่ชิมมัวจะฟรีนะอยู่มัวจะฟรีเราจะจองปีก็มัวจะไอ้ตู้เชี่ยเราจะเราตู้ป้าตู้นะเราอยู่มัวขอในว่าปีหรือฟรีเต่านะก็เที่ยวก็ชินในอย่างเดียวนี่เนี่ยหรอก我那好的到伦敦Minneapolis，你哩叫我车哩上来叫没有偶尔我 puppy 那里啊 duck，就叫你走路里天你摸能用给上到，你真要到阿不知叫，那你真要阿不知叫一个什么到一度叫那么多呢，很大到了，就是叫我 pet adoption 那叫 fee นะ叫我叫เนี่ยก็หมดทีนะก็จะเชื่อจะมาตูนะอย่างเดียวก็ว่าย่อลงจง Minneapolis นะที่เอาไปชี้ว่าที่ชี้อย่างเดียวก็要只要 resident นะย่อก็只要好นอนนะก็สาว到一度จะเชื่อนะจะมั่วทุ่งยงเลยนะจะ adult dogs เลยนะที่นี่ยังป้องดูได้อีปุ่มดู能够知นะ能够知道啦就มี是一波就เอานะ on top的好opportunity coffee 也可以令到你讲我有知识了animal control 要到伦敦 Minneapolis 吧就知啊我什么住那个你到全鸟天去草木猫去草木根然后我快步做了两度也那是木帮子呢就你木到 Minneapolis MN.gov 你木提好 animal control 呢也好你好我肉吃不到呢也你听你报道呢chỉ ta lên đó lúc trong Minneapolis sắp khi nó bao hạt tiền nhớ cho trẻ cũ là cho trẻ nhớ lúc sinh Minnesota nó là chỉ lúc từ mà all lúc trẻ nếu mua cho nia cho chùa hoặc radon nó là nhớ là họ số lại mà nên can rồi giống là một chỗ họ có luôn basement cho nên tôi ít cho của chỉ rong đó là nếu tôi cho chỉ rong cho nên tôi mua mall nếu tôi có chuyện năng mua thì giờ mua bị phê ý là lung cancer đó như linh đạo là đểแต่ว่านึงการจะสวยอยู่ through ว่าจะอาจจะการเราในรู basement การเราจะติดกีไม่แม่เลยจะว่าใส่ว่าวันนี้ตั้งเราจะในรู basement วันนี้ตั้งจะนึงการเราเขาหมดในรู basement เขา floor เลยจะอันนี้จุดนะไอ้เจ้าเราจะอีเจ้าชีจงวันนี้สัตว์ก่อนนี้ต้องจะ kids เจ้าเราหมด test เดี๋ยวนี้รู้จริงนะจะบุกว่าฉันนี่จริงนะผมบอกเลยด่านะในหมู่เราเขา Minneapolis MN.gov
backslash radar ya teni chi pau de ke hu sa tong to ku e ku ma pa mo thie ro ni ya ni chi ga teni cha sha ta shi na pe tu thao mu to ina thi la chue kho chi chen chen ku ta ni kho ya de Minneapolis Health Department 要轮着 Minneapolis 路 Health Department 来有么 free program 了么巴着叫民友啊我你么 asthma 呢我把你友啊呢要好 program 呢你么一好叫了么到这都过去啊的我里不么的呀你好个路这呢我找个对叫民友啊了要对民友么 asthma 那这有些的给ที่ไทย asthma ยังไม่จะคอยกินอยู่ไม่ถึงมีมั่ว asthma เลยอยู่ป้าจงจ่านะนี่เจ้าหน่อยจะกินป้าปุ๊บดาวซื้อที่จงลีซื้อเรียเดี๋ยวลู air purifiers นะนี่ help increase ละนี่ help ป้าก็จะพูดว่าเขาก็รู้เจนะนี่จงเราก็จะนึกถึงมุมมองกันนะอย่างที่ก็มั่วจะมีอยู่วันนี้นั่งก็อีช่องเลยยาวชานุ่ม asthma นะช่องดาวมั่วเจ้า city Minneapolis Health Department เนี่ยเรา health at minneapolismm.gov 了要互的被要互见了古了到要找一二百二下而已被损找一二百二下而已被损也这个的渣用些点弄到当这内的时候就被对头阿了提了我找的那种多弄被是他在 community connections conference 老的路阿里地高下了你要到后 Minneapolis convention center你要不到时你都够别再给是他莫得只还在给了好好你要到了中 Minneapolis 跟有先操些只还给去年多套去年都讲是给叫车罗山知道一不这样也感觉知道我对面八个人的故事都都古找一二百二下而已被送找一二百二下而已被送我们被我买过呀他个是人之间的好像是被中国是的星期多拜拜